đại biểu tiếp tục tổ chức các hoạt động kỷ niệm 80 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam 22 tháng 12 năm 1944, 22 tháng 12 năm 2024, 35 năm ngày Mở quốc phòng toàn dân 22 tháng 12 năm 1989, 22 tháng 12 năm 2024 và 78 năm ngày Toàn quốc kháng chiến 19 tháng 12 năm 1946, 19 tháng 12 năm 2024 nhằm thể hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn, đền ơn đáp nghĩa đối với những đại gia đã hy sinh vì sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc. Hôm nay, Đảng ủy, Hội đồng dân, Ủy ban dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam phường Phú Hòa tổ chức lễ dân hương, dân hoa và tưởng niệm về sự hình thành tỏ lòng biết ơn sâu sắc với các thế hệ các anh đi trước đã anh dũng hy sinh cho sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc. Và đó chính là lý do trong chương trình ngày hôm nay nhằm trân trọng và bảo đảm trang nghiêm của buổi lễ, các đồng chí vui lòng không vỗ tay khi giới thiệu đại biểu. Đến tham dự buổi dân hương ngày hôm nay, xin trân trọng được giới thiệu sự hiện diện của quý vị đại biểu. Về phía lãnh đạo địa phương, xin trân trọng giới thiệu đồng chí Nguyễn Văn Tâm, Thành ủy viên, Bí thư Đảng ủy, Chủ tịch Hội đồng dân phường, đồng chí Nguyễn Ngọc Đức, Phó Bí thư Thường trực Đảng ủy, Chủ phó quận phường, đồng chí Phạm Văn Châu, Phó Bí thư, Chủ tịch Ủy ban dân phường, đồng chí Nguyễn Văn Luân, Đảng ủy viên, Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam phường, đồng chí Phạm Thị Xuân Lan, Phó Chủ tịch Hội đồng dân phường, cùng các đồng chí là ủy viên ban thường vụ, ủy viên ban chấp hành đảng bộ phường, toàn thể các bộ công chức, người lao động, công an, quân sự, quỹ tín dụng nhân dân phường Phú Hòa, cấp ủy ban điều hành chính khu phố cũng về tham dự buổi dân hương ngày hôm nay. Kính thưa quý vị đại biểu, chiến tranh đã đi qua, những mất mát từ cuộc chiến tranh không thể nào xóa nhòa được. Các thế hệ cha anh đi trước đã không tiếc máu xương của mình để giành được độc lập và tự do cho dân tộc Việt Nam. Sự hy sinh của các thế hệ cha anh mãi mãi là tấm gương sáng cho thế hệ trẻ noi theo. Hôm nay, Đảng ủy, Hội đồng dân, Ủy ban dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam phường Phú Hòa tổ chức buổi lễ dân hoa, dân hương. Qua đó xin được bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc đến sự hy sinh to lớn, anh dũng vì nền độc lập, tự do của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân và các anh hùng liệt sĩ. Để tưởng nhớ các hồn biết yêu và hương hồn các anh hùng liệt sĩ đã vĩnh viễn nằm xuống vì nền độc lập, tự do của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân. Để tưởng nhớ đến những công lao to lớn ấy, xin kính mời quý lãnh đạo cùng toàn thể các đồng chí về tổ chức thực hiện. Linh thiêng trời Việt Nam, linh thiêng đất Việt Nam, linh thiêng đất trời Việt Nam.
dâng hương những linh hồn bất tử như tượng đài sừng sững giữa phong ba, để đời sau còn nghiêng mình cúi đầu trước những chiến công làm rạng rỡ Việt Nam. Về đây các anh ơi, hãy về đây, về nghe mẹ ru, về nghe em hát, về thăm cánh đồng chiếu nặng, về thăm lũy tre làng quê hương. Về đây các anh ơi, xin hãy về đây, nằm nghe miền ru, nằm nghe sông hát, mãi mãi tự hào với đất mẹ yêu thương. Hỡi các anh những linh hồn không tuổi, hỡi các mẹ, các chị, các em, máu đã thấm vào lòng đất Việt để ngàn năm còn mãi tự hào. Xin dâng hương những linh hồn bất tử như tượng đài sừng sững giữa phong ba, để đời sau còn nghiêng mình kính cẩn trước những chiến công làm rạng rỡ Việt Nam. Xin dâng hương những linh hồn bất tử như tượng đài sừng sững giữa phong ba, để đời sau còn nghiêng mình cúi đầu trước những chiến công làm rạng rỡ Việt Nam.